Rồi, bây giờ là mình sẽ tiến hành mình đo lại xem nó còn bị chậm nha anh em. Thì ở đây mình sẽ có quay cái màn hình của cái đồng hồ VOM á, mình sẽ chỉnh cái mức là x1 nha anh em. Rồi x1. Rồi, bây giờ là mình sẽ tiến hành mình đo nè. Anh em coi vô cái đồng hồ VOM của mình á, thì ở đây á, nó bị chậm á, hồi nãy là nó bị chậm ở đây nè anh em. Mình đo nó sẽ bị nói tắt ở đây và nó xuống không á anh em. Thì mình đo lại xem nó còn bị không. Nó anh em thấy nó có một cái giá trị điện trở nha. Thì mấy chân này thì tất nhiên là nó đã có rồi nè. Đó. Ở đây thì nó có điện trở rồi nè. Nãy là nó bị chạm cái phần này. Thì mình chút xíu nữa mình sẽ đóng tất cả con IC lại và mình đóng thanh gam lại và xem nó còn bị chạm không nha anh em. Thì mình nghĩ nguyên nhân nó chỉ vô nước thôi. Ví dụ mình đóng cái thanh gam này á mà nó bị chạm nữa thì mình sẽ thay cái thanh gam khác xem nó làm sao. Rồi, tiếp tục là mình sẽ đo ở ngoài sau này. Ở ngoài sau thì nó có một cái con chỗ 77620 á, thì mình đo cũng bị chậm anh em. Thì bây giờ mình đo thì nó hết bị nè. Đó. Ok hết ha. Thì cái chân nào nó cũng có giá trị điện trở hết anh em. Rồi anh em. Thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình đóng lại tất cả các con IC này và mình sẽ xong á, nếu mà ok mình sẽ test cho anh em xem. Đó, thì cái quy trình mà mình sửa một cái máy mà vô nước á, nó rất là nhiều công đoạn, nó rất là rắc rối nha anh em. Thì anh em nào mà xem cái video của mình á thì anh em có gặp cái trường hợp như vậy á, thì hãy đem qua bên mình cho mình xử lý nha. Thì những cái vô nước á thì mới đầu á, thì anh em có thể xử lý sơ sơ được, chứ mà vô nước nặng như vậy anh em vô cái men á, nó vô cái men thì cái chỗ miếng quỳ này nè nó chuyển sang màu hồng thì anh em không có xử lý được bằng bình thường đâu, vệ sinh nó cũng hết anh em. Thì bắt buộc là mình phải tìm cái chỗ nào chạm mình xử lý chỗ đó, rồi mình sẽ làm từ từ xem nó có ok không nha. Rồi anh em, thì bây giờ là mình sẽ tiến hành đóng tất cả các con IC lại và mình sẽ xong á, nếu mà ok á, mình sẽ test cho anh em xem, và mình nếu mà không được á, mình cũng sẽ test cho anh em xem kết quả cuối cùng nha. Rồi anh em, và sau khi mình lấy được cái con thanh ram này ra thì mình sẽ tiến hành mình vệ sinh nha. Đây mình sẽ dùng cái mỏ hàng để vệ sinh cái thanh ram này, rồi mình sẽ đóng lại cho anh em xem. Rồi mình sẽ tiến hành mình vệ sinh nha anh em. Trước hết là anh em dùng một cái đoạn dây hút chì nha, mình sẽ vệ sinh lên, mình sẽ tra lên cho nó chảy mấy cái chì cũ ra hết. Ok anh em, sau khi mình vệ sinh xong á, thì mình sẽ dùng cái dây hút chì mới nè em, mình sẽ vệ sinh lại một lần nữa cho nó sạch cái chì cũ luôn nha. Thì cái này á, là cái bước mình đóng lại cây ram cho cái máy Nintendo Switch nha anh em. Rồi thì cái này á, là cái video mình hướng dẫn là đầu tiên anh em. Thì anh em xem á, thì có đóng góp gì hãy comment bên dưới cho mình nhé. Rồi mình sẽ tiến hành vệ sinh lại một lần nữa cái cây ram của mình.
khi mình vệ sinh sạch đó thì mình sẽ tiến hành mình ok, chỗ này còn một miếng chỗ này ha. Rồi sạch xong thì mình sẽ dùng cái dung dịch để mình vệ sinh lại nha anh em. Mình sẽ dùng một cái dung dịch để mình clean bớt những cái mà anh em thấy những cái màu vàng vàng đó là cái nhựa thông nó chảy ra. Mình sẽ lấy cái dung dịch này để mình vệ sinh lại nha. Sữa mình chảy mình đánh đó, mấy cái chân mình nó sáng bóng như vậy á là được rồi nha. Đó, anh em thấy anh em sẽ đánh vòng vòng như vậy, vòng tròn như này ha. Rồi mình coi chân chỗ nào nó có vấn đề gì không nhé. Thì cái này tương đối là nó sạch rồi nè. Ok ha nè. Rồi mình chà một lần nữa. Rồi cái đến là mình xịt một cái ít dung dịch chai này nha. Cái chai này là vệ sinh được dầu này kia anh em, thì mình sẽ xịt tiếp một miếng lên trên đây để mình vệ sinh mấy cái dầu. Rồi bây giờ mình lấy cây ram ra để mình vệ sinh lại nha anh em. Mình lấy cái khăn mình sẽ lau lại ha cho nó sạch. Rồi. Sau khi mình vệ sinh xong thì mình sẽ tiến hành mình đóng lại cái chân cho nó nha anh em. Thì trong video này mình cũng sẽ hướng dẫn luôn cách đóng lại cái chân của con RAM này nha, của hàng Nintendo Switch OLED nha anh em. Đó. Rồi sạch rồi ha. Đó, anh em thấy cái RAM mình nó sạch đó thì nó sẽ như vậy ha. Rồi ok, bây giờ là mình sẽ tiến hành đóng lại cái RAM này nhé. Ok, để đóng lại cái chân của cái RAM này anh em phải có một cái vỉ này cho mình nha. Cái là cái vỉ kim loại nè, mình bắt buộc phải có vỉ này mình mới đóng được cái RAM nha. Và mình sẽ dùng cái bột chì nữa anh em chuẩn bị cho mình một ít bột chì như vậy. Mình sẽ lấy một ít bột chì, mình đưa ra cái miếng gạt này ha. Mình sẽ lấy bột chì lên này, đây mình sẽ lấy một ít bột chì như vậy ha. Rồi cái bột chì này nó đang bị ướt đó nè, cái tình trạng nó đang bị ướt thì anh em cho nó khô xuống bằng cách là anh em dùng một cái tờ giấy A4 cho mình. Có một cái miếng giấy A4 này, anh em chét vô cái bột chì vô đây và anh em chà cho nó khô lại bớt chút ha. Rồi ok ha. Khi nó khô lại rồi mình sẽ chà lên cái những cái chân này anh em, và anh em đưa cái miếng này nè, cái miếng nhôm này, cái miếng kim loại này anh em đưa lên cái miếng một cái dĩ này ha. Cái dĩ này nó sẽ hít cái miếng kim loại này, và anh em từ đó anh em sẽ tạo được cái chân cho cái cây RAM này nha. Đó, giờ mình đưa cho nó đúng vị trí nè. Đó, anh em thấy đó, mình sẽ đưa vô đúng vị trí rồi nó sẽ hít lại.
anh em đưa đúng cái vị trí thì nó sẽ ngay như vậy ha, và nó sẽ cố định như vậy. Rồi cái nhiệm vụ của mình là mình sẽ quét cái bột chì này lên trên đây đó anh em, cố định này lại nha. Rồi cái đến là anh em quét cái bột chì này lên cho mình, em chà cho nó sát lên cái ram này nha. Anh em cố gắng anh em chà lên cho mình giống như vậy. Mình ấn mình đè lên nha anh em, cho nó dính lên cây ram luôn. Rồi mình sẽ tháo cái miếng này ra, khi đó mình sẽ khò lại đó. Em chà cho nó đều ha. Rồi khi anh em chà đều thì mình sẽ cào những cái dư này ra. Rồi rồi ok anh em. Rồi sau đó là mình sẽ thử tháo cái miếng nhôm này ra cho anh em xem nha. Mình sẽ tháo cái miếng nhôm này ra và anh em thấy nó sẽ dính lại. Rồi anh em, và sau khi mình đổ cái chân nó đều như vậy á, thì bây giờ mình sẽ dùng cái máy khò để mình tạo cái chân nha anh em. Và anh em dùng cái máy khò anh em khò cho mình. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình đóng cái con RAM này vô trên cái main nha anh em, và xem cái main mình nó có hoạt động không nha. Thì mình đóng cây RAM này vô nữa là xong rồi nha anh em, cuối cùng rồi. Rồi mình sẽ tiến hành làm cho anh em xem nha, và khi làm ok mình sẽ test lại cho anh em xem luôn. Đây cây RAM của mình nè, em tạo chân đều như vậy mới được. Rồi anh em,
Và sau khi mình đóng lại cái thanh gam này á, thì bây giờ là mình sẽ lấy cái mặt test dòng để mình test lại coi nó có bị chạm nữa không nha anh em. Thì nhắc lại cho anh em biết đó, là lúc trước đó mình á test chỗ cái con tụ này nè, đây, cái chỗ cái con cuộn dây nè anh em, cái chỗ cuộn dây này ha, thì mình đo đây á, thì nó sẽ bị chạm chỗ này ha anh em. Thì bây giờ là mình sẽ test lại xem coi nó còn bị chạm hay không nha. Rồi, để test được thì mình sẽ dùng một cái đồng hồ VOM nha anh em. Thì cái đồng hồ VOM này á, thì mình sẽ quay cái đồng hồ VOM này và xác định coi cái những cái cuộn dây á nó có bị còn chạm không nha. Thì anh em biết á, là lúc á đầu tiên á là mình thấy nó bị chạm ha. Thì bây giờ là mình sẽ đóng lại cây ram, thì mình xác định cái chỗ cây ram á anh em nó có vấn đề, thì mình sẽ đóng lại cây ram và mình sẽ đo lại xem coi nó còn bị chạm không nha. Rồi, thì bây giờ là mình sẽ làm cho anh em xem nha. Thì anh em xem cái bên cái đồng hồ của mình sẽ ghi lại cái đồng hồ này ha, mình sẽ ghi lại cái màn hình cái đồng hồ này, rồi mình sẽ đo chỗ này nè, cái cuộn dây nè, và xem coi nó còn bị không nha. Rồi mình sẽ ghi hình cái đồng hồ nha. Rồi bây giờ mình sẽ dùng cái đồng hồ này mình xoay tới cái mức x1 nha anh em, x1 để mình đo cái chạm. Rồi một đầu là mình sẽ cho xuống dưới mắt ha, đây, một đầu mình sẽ cho xuống dưới mắt, còn một đầu là mình sẽ đưa vô cái cuộn dây này, mình sẽ để mát ở chỗ cái viền này anh em, làm mát đây ha, mình sẽ đưa vô đó. Anh em thấy là nó có cái giá trị nha, nó có một cái giá trị là khoảng 2 tới 3 ôm ha. Mình sẽ đo luôn những cái chân này đó, những cái chân này đều có giá trị hết anh em đó. Cái này thì gần 5 ha, cái này thì khoảng 4 nè đó, và cái này là chỗ này là 2 tới 3 nha anh em. Rồi vậy là mình đã hoàn thành xong rồi nha anh em. Còn mình sẽ đo thêm một cái chỗ này nữa để mình vệ sinh lại, rồi mình sẽ ráp cái máy lại luôn nha. Đó, cái chỗ phía sau này, cái chỗ phía sau này thì nó sẽ dính tới cái ram luôn nha anh em. Đó, cái phần phía sau đây mình sẽ zoom lại gần cho anh em xem, mình sẽ kê lên ha cho nó đây, cái chỗ này sẽ zoom vô. Thường những cái nguồn của anh em á, là nó chết á, là do cái con này nha anh em. Chết nguồn là do con này, thì mình sẽ tiếp tục mình đo thử luôn xem coi nó có hiện trạng gì không. Sẽ đo những cái cuộn dây này ha. Đó, tất cả đều ok nha anh em. Ban đầu thì có một cái cuộn dây chỗ này là nó bị chạm nè anh em. Đó, bây giờ là hết rồi nó ha. Cũng giá trị là 3 luôn. Thì cái chỗ này nó liên quan tới cái chỗ hồi nãy mình đo phía trước anh em. Thì lúc đầu mình đo nó bị chạm ha. Rồi, vậy là ok nha anh em. Thì cái men này mình sửa xong rồi. Thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình ráp lại và mình sẽ kiểm tra hết các chức năng luôn nha, xem có nó ok không nha anh em. Rồi xong mình sẽ quay lên cho anh em xem để kết quả cuối cùng là mình biết là cái men mình nó đã sửa xong và cái máy mình nó đã sửa ok nha. Thì những cái chỗ này mình sẽ tiến hành vệ sinh luôn nè. Đó, những cái này nó còn cái mở hàng đó anh em. Rồi mình sẽ tiến hành mình vệ sinh luôn. Rồi, để vệ sinh thì anh em dùng cho mình chai dung dịch vệ sinh để mình vệ sinh men ha.
Rồi mình sẽ để lên một cái giấy như vậy để cho nó thấm mấy cái mỡ hàng đó nè. Rồi mình sẽ xịt đây, mình sẽ xịt. Rồi. Xong mình sẽ lấy bàn chải mình chà nha anh em. Sẽ chà luôn cái mặt phía trước này luôn cho nó sạch luôn ha. Rồi ok, chà xong rồi mình sẽ thấm cái dầu này bớt, rồi mình sẽ tiến hành mình gáp lại cái men này nha. Rồi bây giờ mình sẽ lấy một cái dung dịch này nữa để mình làm cho nó khô mấy cái dầu này nha anh em. Rồi ok ha. Rồi sau khi mình vệ sinh xong thì mình sẽ ráp lại và kiểm tra lại lần cuối trước khi giao cho khách nha. Thì cái bước cuối cùng thì mình sẽ cũng ghi hình lại luôn, rồi mình cho anh em xem. Rồi quên nữa, mình sẽ dùng cái mặt test dòng để mình test một lần nữa nha anh em, cho nó chắc cú. Rồi, bây giờ mình sẽ dùng cái mặt test dòng để mình cắm thử coi xem cái tình trạng của cái nguồn của mình đó anh em.
nó rút cái nguồn xa hơn. Rồi bây giờ là mình sẽ dùng cái mạch test dòng á, nên mình sẽ cắm vô mình coi cái dòng này nó phản ứng sao nha. Rồi mình sẽ gắn cái nắp bảo vệ này luôn, gắn cái nắp bảo vệ này lại. Ok. Rồi mình sẽ gắn cái mạch test dòng vô mình test lại nha anh em. Đây là cái mạch test dòng của mình nè anh em. Thì mình giới thiệu qua luôn là nếu mà đúng là cái dòng của nó ok á, thì nó sẽ nhấp nhả rồi nó sẽ dời về không. Còn nếu mà nó có bị vấn đề á, thì nó sẽ dướng trong những cái điểm này nha, nó sẽ bị chạm trong cái điểm này. Rồi mình sẽ cắm cái mạch test dòng vô mình test nha anh em. Mình sẽ cắm vô. Rồi bây giờ mình sẽ kích nguồn lên nè. Đó anh em thấy đó, cái dòng nó đi lên ha, và nó sẽ xả về anh em. Đó anh em thấy nó nhấp nhả không, và nó sẽ đi trở về không, đó là đúng nè. Đó đó anh em thấy nó về không không, vậy là ok nha anh em. Cái quá trình của mình đã sửa xong rồi, thì nó nhảy lên đây để nó vô cái màn hình menu nè, và nó sẽ trở về không. Nó sleep nè, bắt đầu nó sleep nè nha, nó ngủ nè, vô màn hình ngủ nè. Nó ok anh em. Rồi vậy là mình đã sửa xong rồi nha anh em. Thì mình sẽ cắm cái nguồn này vô để mình sạc thử coi xem cái bộ cái chỗ cái nguồn sạc á có vấn đề gì không nhé. Thì để kiểm tra sạc á, thì anh em cắm cái dây này vô cho mình để mình sạc nè. Đó. Rồi mình sẽ dùng một cái cổng USB-C nha anh em để mình sạc. Rồi mình sẽ đo cái con chip chỗ này nè, xem nó có tỏ nhiệt không. Nếu mà nó có tỏ nhiệt đó là con IC sạc của mình nó ok nha anh em. Đó. Bây giờ mình sẽ mở cái đồng hồ đo nhiệt lên nha. Thì cái này nó sẽ đo nhiệt độ mà chỗ con IC sạc đó nè. Đó anh em thấy cái chỗ này nó sáng không? Nó sáng lên nè, nó có màu trắng nè, là chứng tỏ cái bộ sạc của mình đó đang hoạt động nha. Rồi anh em, thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình ráp cái main này lại, và mình sẽ kiểm tra xem coi nó có lên hình không nha. Rồi mình đã hoàn thành xong và mình gửi cho khách nha anh em. Rồi anh em, bây giờ mình sẽ tiến hành mình gáp cái máy này lại.
Rồi chào anh em nha. Thì cái này là mình đã hoàn thành sửa xong cái máy này anh em. Đó. Thì những cái socket ở bên trái bên phải anh em thì mình có tháo ra vệ sinh, mình thấy nó vẫn ok ha. Thì mình không có quay cái đó lên tại vì cái video này nó đã quá dài rồi. Thì ở đây mình chỉ cho anh em xem là mình đã sửa xong cái máy này rồi. Thì mình nói sơ qua cái máy này nó bị vô nước nha anh em. Đó, cái máy này nó bị vô nước. Thì nó vô cái con chỗ con 77812 anh em. Và mình kiểm tra những cái con IC gầm mình phải tháo ra mình đóng lại luôn, tại vì vô nước là mình không biết là chạy thời gian nó có vấn đề gì không. Thì mình cũng tiến hành mình đóng lại con 77620 với một cái con IC pin nha. Thì mình kiểm tra xong mình thấy là nó có một cái chỗ nó báo là bị chạm ở trên cái RAM này em. Thì bắt buộc mình phải tháo cái RAM ra mình đóng lại. Rồi thì đây anh em, thì ở đây là mình đã hoàn thành, mình sửa xong cái máy này cho anh em xem mình ha. Rồi thì những cái máy vô nước như vậy anh em thì nó cũng sẽ có phần trăm xác suất không sửa được nha. Nhất là vô CPU hoặc nó chết một cái con IC EMC hoặc con CPU hoặc một cái con chip bảo mật anh em, thì những cái trường hợp đó không sửa được nha anh em. Đó. Thì cái máy này nó chỉ có vấn đề là chỗ cây RAM với con 77812 nó là nặng nhất, thì mình đã cứu được rồi nha anh em. Rồi, nếu anh em thấy cái video mình hay cho mình một nút like nha, với một cái nút đăng ký để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em. Còn anh em muốn donate cho mình hãy bấm vô nút thanh ở bên dưới hoặc cái nút ba chi ông nha. Rồi, cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Thì cái video này là mình kết thúc tại đây nha anh em. Thì hẹn gặp anh em ở một video khác. Rồi sau đây là mình sẽ đóng lại cái máy này và mình gửi cho khách nha. Rồi cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Hẹn gặp anh em ở một video